Mục tiêu học tập được chia thành 4 phần chính, bắt đầu từ khái niệm thuốc, tác dụng, đến những lưu ý quan trọng khi sử dụng thuốc cho các đối tượng đặc biệt. Dược chất là thành phần cốt lõi trong thuốc, quyết định tác dụng dược lý, và để được coi là hợp pháp, thuốc phải chứa dược chất. Có hai loại thuốc, thuốc chứa một dược chất và thuốc chứa nhiều dược chất, mỗi loại sở hữu tên thương mại và tên dược chất riêng biệt. Thuốc gốc thường sử dụng tên hoạt chất để đặt tên cho sản phẩm. Điều này giúp người tiêu dùng dễ dàng nhận biết và lựa chọn thuốc cần thiết. Ngược lại, thuốc biệt dược thường có giá cao hơn, bởi vì sản phẩm này được bảo hộ bản quyền, yêu cầu người tiêu dùng chi trả thêm chi phí. Sự khác biệt giữa thuốc gốc và thuốc biệt dược rất rõ ràng trên thị trường, với thuốc gốc thường có giá thành thấp hơn nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả điều trị. Dạng bào chế rắn như viên nén, viên nang và thuốc bột rất phổ biến trong ngành dược, mỗi loại có đặc điểm và cách sử dụng riêng. Quá trình sử dụng thuốc có thể thay đổi so với dạng bào chế ban đầu, ví dụ, thuốc cốm cần pha với nước để tạo thành hỗn dịch, ảnh hưởng trực tiếp đến cách sử dụng. Dạng bào chế lỏng mang lại khả năng chia liều linh hoạt hơn, rất thích hợp cho trẻ em hoặc những người lớn cần điều chỉnh liều lượng thuốc. Dạng bào chế lỏng cực kỳ linh hoạt, cho phép điều chỉnh liều lượng theo nhu cầu, bảo đảm hiệu quả và an toàn cho người dùng, đặc biệt trong chăm sóc trẻ nhỏ. Sự phân biệt giữa dung dịch và hỗn dịch là rất cần thiết trong bào chế thuốc, giúp người dùng hiểu rõ hơn về cách hoạt động và cách sử dụng chúng. Việc sử dụng đúng kỹ thuật trong bào chế, chẳng hạn như lắc đều hỗn dịch trước khi dùng, là điều quan trọng để đảm bảo liều lượng chính xác. Hỗn dịch có thể được sử dụng theo đường uống hoặc tiêm, tuy nhiên không được tiêm vào mạch máu, vì dạng thuốc này có thể chứa dược chất không tan trong nước. Khi sử dụng hỗn dịch, cần nhớ rằng dược chất không tan chỉ phân tán trong nước, ví dụ như việc pha erythromin với nước mà không làm tan được. Việc sắc thuốc thành than không tạo ra dung dịch mà vẫn giữ nguyên dạng hỗn dịch, dẫn đến sự không đồng đều về hàm lượng dược chất trong từng lần sắc. Các gói thuốc cần được bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh để duy trì độ ổn định của dược chất. Điều này cực kỳ quan trọng trước khi sử dụng. Sự biến đổi trong cảm nhận vị thuốc có thể chỉ ra sự khác biệt trong lượng dược chất giữa các gói khác nhau. Điều này cần được lưu ý khi sử dụng. Cách chế biến thuốc bằng phương pháp nấu thành cao khô và đóng gói giúp cải thiện tính đồng đều của dược chất, làm tăng độ ổn định hơn. Dược chất, còn gọi là hoạt chất, là thành phần chính trong thuốc và có tác dụng điều trị bệnh, đóng vai trò rất quan trọng trong sản xuất thuốc. Sự khác biệt giữa thuốc biệt dược và thuốc generic ảnh hưởng trực tiếp đến giá thành, với thuốc biệt dược thường có giá cao hơn do quyền bảo hộ bản quyền. Dạng bào chế thuốc tác động đến khả năng sử dụng. Dạng lỏng rất thuận tiện cho trẻ em và người cao tuổi vì dễ nuốt hơn so với dạng khác. Thời gian bảo vệ bản quyền thuốc gốc kéo dài lên đến 20 năm, sau đó, các hãng khác mới có quyền sản xuất theo công thức, dẫn đến sự đa dạng về giá cả và chất lượng. Chất lượng thuốc phụ thuộc vào quy trình sản xuất và các tá dược không công bố. Điều này tạo ra sự khác biệt lớn giữa thuốc gốc và thuốc generic. Các nhà sản xuất thuốc phải trải qua nhiều năm xây dựng thương hiệu và chứng minh hiệu quả. Đây cũng là lý do khiến biệt dược có giá cao hơn thuốc generic. Mỗi dạng bào chế thuốc sẽ đáp ứng nhu cầu của từng đối tượng bệnh nhân khác nhau, giúp tối ưu hóa hiệu quả điều trị, đảm bảo an toàn cho người sử dụng. Việc cách viên thuốc chỉ nên thực hiện theo ghi chú cho phép, nhằm kiểm soát liều lượng chính xác hơn, cách quá nhiều có thể dẫn đến khó khăn trong quản lý liều. Dạng thuốc lỏng thường có quá trình hấp thụ nhanh hơn so với viên nén, vì không cần trải qua bước giã và hòa tan, điều này mang lại tác dụng nhanh chóng cho người dùng. Tiêu chuẩn dược điện và tiêu chuẩn cơ sở đóng vai trò quan trọng trong việc đánh giá chất lượng thuốc, với tiêu chuẩn cơ sở thường cao hơn tiêu chuẩn dược điện. Các hãng dược phẩm lớn thường sản xuất thuốc gốc với tiêu chuẩn chất lượng cao hơn, giúp họ duy trì uy tín và chiếm lĩnh thị trường. So sánh thuốc gốc và thuốc generic cho thấy thuốc gốc dù đắt tiền nhưng không phải lúc nào cũng là lựa chọn tốt nhất. Điều cốt yếu là thuốc phải phù hợp với tình trạng của bệnh nhân. Việc sử dụng thuốc giảm đau hạ sốt chống viêm cần được kiểm soát cẩn thận, nếu dùng không đúng cách, có thể dẫn đến các tác dụng phụ nghiêm trọng. Nhiều bệnh nhân lớn tuổi đã gặp phải vấn đề về dạ dày do sử dụng thuốc giảm đau không đúng cách, từ đó tình trạng sức khỏe xấu đi. Cần phải hiểu rõ cơ chế tác dụng và các chỉ định của thuốc để đảm bảo sử dụng đúng cách, tránh những hậu quả không mong muốn cho sức khỏe. Nhóm thuốc này có thể gây ra các tác dụng phụ như loét dạ dày và suy thận, nhất là khi ức chế COX-1 trong cơ thể. Nguy cơ huyết khối có thể xảy ra ở một số bệnh nhân, mặc dù nhóm thuốc này thường được sử dụng để chống đông máu. Nhóm thuốc này được sử dụng để điều trị viêm khớp thoái hóa, nhưng cần phải quản lý liều lượng cẩn thận để tránh tác dụng phụ. Paracetamol được đánh giá là an toàn cho người sử dụng và không gây tác dụng phụ liên quan đến dạ dày, do đó trở thành lựa chọn phổ biến cho việc giảm đau và hạ sốt. Nhóm NSAID có nhiều loại thuốc với các ưu điểm riêng biệt, và việc lựa chọn thuốc cần dựa trên tình trạng bệnh cũng như khả năng tài chính của bệnh nhân. Trong quá trình sử dụng NSAID, cần lưu ý không kết hợp hai loại trong cùng một đơn thuốc, điều này giúp tránh gia tăng tác dụng phụ mà không cải thiện hiệu quả điều trị. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tiêu chảy như nhiễm khuẩn thực phẩm hay virus,
Hiểu rõ nguyên nhân sẽ giúp lựa chọn phương pháp điều trị phù hợp hơn. Trong điều trị tiêu chảy, việc giữ lại vi khuẩn có thể gây hại cho sức khỏe, cầm tiêu chảy quá mức có thể giữ lại độc tố trong ruột. Bù nước và bảo vệ niêm mạc ruột là những ưu tiên hàng đầu trong điều trị tiêu chảy. Việc sử dụng thuốc phù hợp có thể cải thiện tình trạng bệnh nhân. Nếu bạn nghi ngờ mình bị sốt xuất huyết, hãy đến bệnh viện để được điều trị an toàn và hiệu quả hơn cho sức khỏe. Khi sử dụng Ibuprofen, cần chú ý đến các bệnh lý nền như loét dạ dày và thực hiện biện pháp phòng ngừa thích hợp. Để giảm nguy cơ loét dạ dày khi dùng Ibuprofen, bạn có thể sử dụng thuốc giảm tiết axit như Omeprazole nhằm bảo vệ niêm mạc dạ dày.